Ít thôi. Con uống trà đá hay con uống? Múc cho con bánh ngao nha. Đừng im mẹ. Ăn một mình thôi. Ok con đi không? Mẹ cho con hết đi. Mẹ không cần không ăn ốc ạ. Thế đồ ăn của con không? Ngon. Thôi đồ ăn của con uống rồi con uống. Bóc cũng đủ ạ. Không ăn cái này. Em phải ăn thử nữa. Phải bóc ạ. Mẹ bóc cho con nhé. Chưa. Phỏng cả mồm chưa bác? Em mặc cũng hết cả điện này. Em thương chị lắm. Thấy chị cầm cái roi mây lên là bắt đầu sợ. Lại điêu đấy. Sao dài thế? Một buổi chiều êm đềm quá, lòng bỗng nhớ về một nơi xa. Hà Nội bình yên quá, nơi có những bản tình ca. Một Sài Gòn đôi lúc có nắng, có mưa bất chợt. Ôi sao thấy nhớ Việt Nam quá. Giờ này tôi đang đứng ở một nơi xa, nhưng trái tim thì vẫn in hình bóng quê nhà. Giờ này mùa xuân tới, chắc phố phường thật đông vui. Một tình